Nếu từng xem World Cup 2010 tại Nam Phi, có lẽ nhiều người không cần nhìn hình vẫn nhận ra giải đấu ấy. Với tiếng kèn Vuvuzela vang lên đinh tai nhức óc. Âm thanh ấy phủ kín cả sân vận động, nghe như hàng vạn con ong đang bay cùng lúc. Đó là tiếng của chiếc kèn nhựa dài từng là biểu tượng của World Cup tại Nam Phi. Nó rất đơn giản, chỉ là một cái ống bằng nhựa, không pin, không loa, không điện. Nhưng khi hàng nghìn người cùng thổi, nó có thể tạo ra những âm thanh cực kỳ lớn. Và chính vì ồn quá, Vuvuzela sau đó bị nhiều giải đấu và sân vận động hạn chế hoặc cấm mang vào. Riêng tại Việt Nam thì phải nói chính xác, không có chuyện cả nước cấm Vuvuzela. Nếu mà dùng phù hợp ngoài sân vận động thì không sao, nhưng bây giờ hầu như các giải đấu của cấp độ đội tuyển quốc gia, các giải đấu trong khu vực của Đông Nam Á hoặc là của châu lục thì đều cấm rồi. Vậy một chiếc kèn nhựa có gì mà ghê gớm đến vậy, và vì sao Việt Nam cũng như nhiều nơi lại cấm mang kèn Vuvuzela vào sân? Đầu tiên hãy nói về Vuvuzela. Vuvuzela được cho là có nguồn gốc từ các ngôn ngữ địa phương ở Nam Phi. Ý nghĩa thường được hiểu là thổi kèn hoặc là tạo ra tiếng động lớn. Nói đơn giản, ngay cái tên của nó cũng gắn với một đặc điểm nổi bật, đó là thổi một cái là tất cả mọi người đều nghe thấy. Tuy vậy, nguồn gốc chính xác của từ Vuvuzela đến nay vẫn còn vài cách giải thích khác nhau. Còn chiếc kèn thì gắn rất chặt với văn hóa bóng đá Nam Phi. Trước đây thì người dân đất nước này đã có truyền thống dùng các loại tuba và kèn để gọi nhau hoặc tạo không khí trong các lễ hội. Về sau, cổ động viên bóng đá bắt đầu dùng những chiếc kèn dài bằng kim loại rồi bằng nhựa trên khán đài. Từ đầu những năm 2000, loại Vuvuzela nhựa rẻ, nhẹ, dễ sản xuất trở nên rất phổ biến ở Nam Phi. Đến World Cup 2010, hàng chục nghìn chiếc Vuvuzela cùng vang lên trong sân vận động và biến nó trở thành một trong những biểu tượng nổi tiếng nhất của bóng đá Nam Phi. Người ta cấm nó vì có một vài vấn đề. Vấn đề đầu tiên là tiếng ồn. Thì nó ồn đến mức nào? Điểm tranh cãi lớn nhất của Vuvuzela rất đơn giản là tiếng của nó quá to. Các nghiên cứu từng đo được tiếng Vuvuzela ở cự ly gần có thể vượt mức 110 decibel, còn ngay sát miệng kèn có thể cao hơn nữa. Với người bình thường, con số decibel thì nghe hơi khó hình dung. Chỉ cần hiểu rằng nói chuyện bình thường vào khoảng 60 decibel. Tiếng ồn rất lớn ở công trường, máy móc hoặc các buổi biểu diễn âm nhạc có thể lên đến trên 100 decibel. Và khi âm thanh tiến lên vùng trên 110 decibel là quá ồn. Nếu tiếp xúc lâu và gần, tai có thể bị mệt, ù, thậm chí có nguy cơ tổn thương màng nhĩ. Mà một trận bóng thì không chỉ kéo dài vài phút, riêng thời gian thi đấu đã 90 phút, cộng thêm lúc khán giả vào sân, chờ đợi trận đấu, nghỉ giữa hiệp, bù giờ ra về. Mọi người có thể ở trong môi trường tiếng ồn suốt khoảng 2 tiếng đồng hồ, thậm chí là hơn. Đáng nói hơn, bạn không phải là người thổi Vuvuzela mới phải chịu tiếng ồn. Chỉ một người ngồi ngay phía sau thổi liên tục là đủ khiến cả trận đấu trở thành một thử thách cực đại với đôi tai. Hãy thử tưởng tượng bạn đang xem bóng đá thì có người ngồi sau đưa chiếc kèn dài gần sát tai rồi thổi một cái. Một lần còn được, nhưng vài phút sau lại thổi, rồi thêm một người bên cạnh, rồi cả khán đài cùng thổi. Lúc ấy vấn đề không còn là thích hay là không thích nữa, nó có thể trở thành vấn đề về sức khỏe và trải nghiệm của những người xung quanh. Đáng sợ nhất không phải là tiếng to mà là cái tiếng Vuvuzela này nó kêu liên tục. Sân vận động bóng đá vốn dĩ đã ồn. Vậy tại sao tiếng hát, tiếng trống hay tiếng cổ động bình thường lại không bị phản đối mà thậm chí còn được hoan nghênh? Bởi vì những cái âm thanh đó thường có nhịp điệu và có lúc nghỉ. Khi đội nhà tấn công, khán giả hét to hơn. Khi bóng ở giữa sân, tiếng ồn dịu xuống. Khi có bàn thắng, cả sân nổ tung. Sau đó tiếng reo lại giảm dần. Âm thanh của khán đài lên xuống theo nhịp của trận đấu. Nghe tiếng khán giả thôi, đôi khi chúng ta cũng đoán được trên sân vừa xảy ra chuyện gì. Còn Vuvuzela thì khác, nó có thể được thổi vào bất kỳ lúc nào. Bóng ở giữa sân cũng thổi, cầu thủ nằm sân cũng thổi, trọng tài đang nói chuyện cũng thổi, hai đội chẳng tạo ra cơ hội nào cũng thổi. Vì thế tại World Cup 2010, nhiều trận tạo cảm giác âm thanh gần như không thay đổi từ phút đầu đến phút cuối. Luôn luôn là tiếng Vuvuzela như một đàn ong khổng lồ. Nó không hẳn quá khó chịu nếu nghe vài giây, nhưng khi kéo dài hàng tiếng đồng hồ thì não bộ của con người bắt đầu mệt mỏi. Người xem TV cũng mệt, người ngồi trong sân còn mệt hơn. Vấn đề của Vuvuzela vì vậy nằm ở cả độ lớn lẫn thời gian kéo dài. Tiếp nữa, Vuvuzela có thể làm mất không khí của khán đài. Nghe thì hơi lạ phải không nào? Nó vốn được dùng để tạo không khí cơ mà. Tại sao nó lại làm mất không khí? Bởi bóng đá không chỉ cần tiếng ồn, bóng đá cần những âm thanh có cảm xúc. Vuvuzela lại tạo một âm thanh rất đều. Người khác hát nhưng nghe tiếng kèn nó át mất. Một nhóm cổ động viên hô khẩu hiệu nhưng ở xa chẳng nghe rõ. Trống có nhịp cũng có thể bị chìm vào tiếng ù. Và cuối cùng, thay vì nghe thấy cả khán đài đang kể câu chuyện của trận đấu bằng tiếng hát và tiếng reo hò, tiếng cổ vũ, người ta chỉ nghe thấy những tiếng nền kéo dài của Vuvuzela. Vuvuzela cũng ảnh hưởng đến các cầu thủ. Nhiều người xem bóng đá trên TV tưởng cầu thủ chủ yếu giao tiếp bằng mắt và ký hiệu, nhưng thực ra họ nói chuyện rất nhiều. Thủ môn liên tục hét với hàng hậu vệ,
Trung vệ gọi đồng đội lùi xuống, tiền vệ báo có người đang áp sát phía sau, hậu vệ nhắc nhau bắt người, huấn luyện viên ngoài đường biên cũng liên tục hô chỉ đạo. Cái thời Covid là bạn biết là trên sân không chỉ ta đâu mà Tây họ hò hét, họ nói chuyện rất là nhiều. Trong một sân bóng đông người, việc giao tiếp vốn đã khó, thêm một cái tiếng kèn kéo dài nữa thì càng khó hơn. Cầu thủ vẫn nghe được nhau ở khoảng cách gần, nhưng nếu mà tiếng ồn lớn thì họ phải hét mạnh hơn. Những tiếng gọi từ xa là không nghe thấy. Trọng tài cũng phải giao tiếp với trợ lý, cầu thủ và đôi khi cần nghe những âm thanh ở trên sân. Đặc biệt là giới truyền hình thì cũng rất đau đầu về vuvuzela. Người ngồi nhà xem bóng đá chịu ảnh hưởng, các đài truyền hình đặt rất nhiều micro quanh sân để thu không khí thật cũng bị ảnh hưởng. Micro đâu biết tiếng nào là tiếng đẹp, đâu là tiếng phiền, nó nghe thấy gì thì thu đấy. Hàng nghìn kèn vuvuzela cùng thổi sẽ tạo ra những tiếng nền cực lớn. Bình luận viên nói ở phía trên, còn bên dưới tiếng vuvuzela cứ liên tục vang lên. Người ta có thể dùng kỹ thuật để lọc bớt tiếng kèn, nhưng không hề đơn giản bấm một nút rồi xóa sạch. Âm thanh trong sân quá phức tạp, tiếng người, tiếng bóng, tiếng trống, tiếng vuvuzela có tần số khác nhau. Nếu lọc quá mạnh, những âm thanh khác cũng bị ảnh hưởng. Vì thế, tại World Cup 2010, tiếng vuvuzela trở thành một bài toán rất lớn đối với kỹ thuật âm thanh truyền hình. Đó cũng là lý do nhiều người xem World Cup năm ấy đến giờ vẫn nhớ cảm giác rất kỳ lạ. Bóng đá đang diễn ra, nhưng phía dưới giọng bình luận lúc nào cũng có một tổ ong khổng lồ đang kêu. Thế thì tại sao tại World Cup 2010 tại Nam Phi người ta không cấm nó luôn? Thì vuvuzela không phải tự nhiên xuất hiện tại World Cup rồi khiến mọi người đau đầu. Ở trong bóng đá Nam Phi nó đã trở thành một phần văn hóa cổ động. Người dân địa phương sử dụng loại kèn này từ trước giải đấu. Khi Nam Phi đăng cai World Cup, vuvuzela trở thành một trong những thứ thể hiện màu sắc của nước chủ nhà. Nếu mà FIFA khi ấy cấm hoàn toàn, người Nam Phi có thể thấy rằng World Cup diễn ra trên đất của họ nhưng lại bắt họ phải cổ vũ theo cách của người khác. Vì thế, vuvuzela được giữ lại như một phần của bản sắc giải đấu. Và phải công nhận rằng về mặt nhận diện, nó thành công ngoài sức tưởng tượng. Có rất ít kỳ World Cup mà một âm thanh lại gắn chặt với giải đấu đến như vậy. Chỉ cần nghe vài giây là biết ngay đây là World Cup Nam Phi. Vuvuzela có thể gây khó chịu, nhưng nó cũng khiến kỳ World Cup ấy trở nên rất riêng. Vấn đề là một thứ phù hợp với Nam Phi không có nghĩa là mọi sân bóng trên thế giới đều muốn dùng nó. Thế là không lâu sau World Cup 2010, UEFA tại châu Âu quyết định không cho mang vuvuzela vào các trận thuộc hệ thống của mình. Lý do không chỉ là tiếng ồn, UEFA muốn giữ kiểu cổ vũ quen thuộc của bóng đá châu Âu. Ở nhiều sân châu Âu, cổ động viên có hàng chục bài hát riêng, có câu lạc bộ cả sân cùng hát một bài trước nhóm. Cổ động viên cũng đánh trống, có những bài hát chỉ cần vài câu nhưng hàng chục nghìn người cùng hô tạo ra cảm giác rất mạnh. Vuvuzela thì không cần hát hay, chỉ cần thổi. Nếu nó trở thành xu hướng tại châu Âu, các sân bóng có nguy cơ biến từ những nơi có âm thanh rất khác nhau, có bản sắc, trở thành nơi đâu cũng chỉ nghe thấy một tiếng kèn mà thôi. Nói đơn giản, người ta không muốn biến mọi sân bóng trở thành bản sao của World Cup 2010. Nam Phi có thể có vuvuzela như nét riêng, còn châu Âu muốn giữ tiếng hát và tiếng hô của mình. Còn ở Việt Nam, câu chuyện phải nói thật chính xác, không có những quy định kiểu như vuvuzela là vật bị cấm trong cả nước. Thực tế, người dân vẫn có thể mua, sở hữu và sử dụng trong những hoàn cảnh phù hợp. Vấn đề chủ yếu nằm ở quy định của từng sân và từng giải đấu. Có thời điểm vuvuzela xuất hiện khá nhiều trong các trận của đội tuyển Việt Nam. Nhưng rồi dần dần thì một bộ phận khán giả cảm thấy nó rất là phiền. Và ở những giải đấu sau này hầu như đều cấm vuvuzela vào sân. Vậy nên câu nói chính xác hơn phải là một số sân bóng và giải đấu ở Việt Nam từng cấm hoặc hạn chế vuvuzela, chứ không hẳn là Việt Nam cấm hoàn toàn vuvuzela theo nghĩa chung. Càng về sau thì các giải đấu lại càng khắt khe hơn với các thiết bị gây tiếng ồn, trong đó có vuvuzela. Hãy nhìn ra tầm quốc tế. Ví dụ như là tại kỳ World Cup 2026, vuvuzela nằm trong nhóm thiết bị tạo tiếng ồn quá mức và không được phép mang đến sân, không được phép mang vào sân thì chính xác hơn theo quy định của FIFA. Điều này cho thấy vị thế của chiếc kèn đã thay đổi khá nhiều. Năm 2010, nó còn là biểu tượng của cả giải đấu. 16 năm sau, nó lại trở thành ví dụ điển hình cho thứ mà ban tổ chức không muốn xuất hiện trên khán đài. Còn bạn nghĩ sao về tiếng kèn vuvuzela? Với mình thì nó tạo ra rất nhiều cái cảm giác ức chế, và xem bóng đá nghe cái tiếng vuvuzela nó đinh tai nhức óc, khó chịu vô cùng. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.